Bạn có nghe thấy âm thanh gì không? Đó chính là âm thanh đã đến lúc chúng ta cần một chiếc ghế mới. Chiếc ghế này đã theo mình nhiều năm, nhưng giờ nó không còn đủ chắc chắn để làm việc nữa. Vậy nên, mình quyết định tự tay làm một chiếc ghế mới, vừa chắc, vừa thoải mái để đồng hành lâu dài hơn. Đầu tiên là phần chuẩn bị. Ok, tôi đã chuẩn bị sẵn phần khung vì không muốn làm phiền mấy bạn bằng cảnh cưa đinh đóng gỗ mồ hôi nhễ nhại. Và đây là bộ khung gỗ mình đã hoàn thiện trước đó. Khung ghế cần được làm thẳng, chắc chắn và chịu lực tốt vì đây chính là phần xương sống của cả chiếc ghế. Ngoài khung, chúng ta cũng cần chuẩn bị dây thun là mút, vải bọc, trụ nâng và bánh xe. Mỗi nguyên liệu sẽ có vai trò riêng và mình sẽ giải thích chi tiết trong từng bước tiếp theo. Bây giờ mình sẽ bắt đầu với việc bắn dây thun. Dây thun được căng ngang tạo thành lớp đỡ cho phần mút tựa. Cách làm này giúp ghế có độ đàn hồi, khi tựa vào sẽ thấy thoải mái hơn nhiều so với chỉ đặt mút trực tiếp lên khung. Ở bước này, cần chú ý bắn dây thật đều, không quá căng và cũng không quá trùng, để khi sử dụng ghế không bị lún lệch. Sau khi có lớp gray thun, chúng ta sẽ tiến hành lót mút. Mút là phần mang lại cảm giác êm ái cho chiếc ghế. Mình sẽ cắt mút vừa với khung, sau đó cố định chúng bằng keo hoặc ghim bắn. Khi dán mút, hãy đảm bảo bề mặt phẳng, không bị gồ ghề, để khi bọc vải bên ngoài ghế sẽ đẹp và thoải mái hơn khi ngồi. Sau khi dán mút xong, mình sẽ phủ thêm một lớp gòn mỏng. Lớp gòn này giúp bề mặt ghế mịn hơn, che đi các khớp nối của mút. Và khi bọc vải bên ngoài sẽ trông đẹp, phẳng và ngồi cũng thoải mái hơn. Trước khi bọc vải, mình sẽ kiểm tra lại phần áo bọc, đảm bảo các mép đã được cắt đúng kích thước, cân đối với phần ghế.
Nếu chỉnh kỹ ngay từ đầu thì khi bọc sẽ dễ hơn, bề mặt cũng đẹp và gọn gàng hơn. Bước tiếp theo là bọc vải. Đây chính là lớp áo của ghế. Vải bọc chiếc ghế này mình sử dụng là vải lino Nhật có chất lượng ở mức khá tốt, với vẻ ngoài mềm mại, nhẹ nhàng mang lại cảm giác mát mẻ và khả năng hút ẩm tốt. Khi bọc, mình sẽ bắt đầu từ phần chính giữa, kéo căng sang hai bên và cố định dần. Điều quan trọng là bọc đều tay, tránh để vải bị nhăn hoặc lệch. Phần này có thể mất khá là nhiều thời gian, nhưng kết quả sẽ quyết định chiếc ghế trông đẹp đến mức nào. Khi phần ngồi và lưng đã hoàn thiện, chúng ta sẽ gắn các phụ kiện như trụ, nâng và bánh xe. Đây là những chi tiết giúp ghế văn phòng trở nên tiện dụng hơn, có thể nâng hạ chiều cao, xoay linh hoạt và tựa tay thoải mái. Chiếc ghế đã gần như hoàn thiện, bây giờ mình sẽ kiểm tra lại toàn bộ, xem các mối ghép có chắc chắn không. Xoay thử bánh xe, điều chỉnh trụ nâng, mọi thứ đều hoạt động ổn định, ghế ngồi chắc và êm.
Sau khi hoàn thiện, mình đã đặt thử chiếc ghế vào góc làm việc. Mọi thứ vừa vặn và hài hòa. Ngồi thử cảm giác chắc chắn, xoay mượt và tựa lưng thoải mái hơn rất nhiều. Vậy là mình đã hoàn thành chiếc ghế văn phòng. Toàn bộ quá trình tuy mất thời gian, nhưng kết quả rất xứng đáng. Một chiếc ghế chắc chắn, thoải mái, vừa để làm việc, vừa để nghỉ ngơi. Hy vọng video này giúp bạn có thêm cảm hứng để tự tay làm những đồ dùng phù hợp với mình. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những dự án tiếp theo.